Ukraine khẳng định sẵn sàng tung cú đấm thép vào quân đội Nga. NATO nói đang hỗ trợ lớn chưa từng thấy cho cuộc phản công của Kiev. Tổng thống Hàn Quốc cân nhắc các phương án về gửi vũ khí cho Kiev. Ukraine khẳng định bắn hạ hơn 90% tên lửa Nga trong cuộc không kích lớn. Tổng thống Putin tuyên bố Nga sẽ không chơi theo luật do bất kỳ ai áp đặt. Moscow nói gì về thông tin sắp thử vũ khí hạt nhân? Các tin tức khác, Trung Quốc phản ứng với thông tin Đức hạn chế xuất khẩu liên quan chất bán dẫn. Ông Trump chế giễu Tổng thống Biden khi vận động tranh cử. Thái Lan bắt nữ nghi phạm đầu độc 13 người bằng cyanua. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng với các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov ngày 28 tháng 4 cho biết, quân đội nước này đang hoàn tất công tác chuẩn bị cuối cùng để phản công lực lượng Nga. Khi ngày có thiên thời địa lợi, thời tiết tốt hơn và quyết định của tướng lĩnh được đưa ra, chúng ta sẽ phản công, ông Reznikov nói trong cuộc họp báo trực tuyến. Ông không nêu cụ thể ngày phản công, nhưng nói rằng, nhìn chung, chúng tôi gần như sẵn sàng 100%. Theo Reuters, Kyiv hy vọng cuộc phản công có thể làm thay đổi nhịp độ và cục diện của xung đột kéo dài 14 tháng qua. Bộ trưởng Reznikov khẳng định, Ukraine đã nhận được nhiều khí tài hiện đại của NATO, bao gồm vũ khí có thể dùng làm nắm đấm thép, phá vỡ hàng phòng thủ của Nga. Ông nói thêm, một số việc huấn luyện sử dụng thiết bị quân sự NATO vẫn đang tiếp diễn. Hàng nghìn quân Ukraine đã đến các nước châu Âu trong vài tháng qua để được huấn luyện chiến đấu, bao gồm kỹ năng hiệp đồng tác chiến giữa các đơn vị. Nga hiện kiểm soát vùng lãnh thổ rộng lớn ở miền đông và miền nam Ukraine. Phía Kyiv ngày 28 tháng 4 cho biết vẫn đang chiến đấu quyết liệt ở thành phố Bakhmut thuộc Donetsk. Phát biểu tại trụ sở NATO ở Bỉ ngày 27 tháng 4, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg nhấn mạnh, khối liên minh đã dành sự ủng hộ chưa từng có tiền lệ cho Ukraine trong hơn 14 tháng này. Tổng cộng, chúng tôi đã huấn luyện và trang bị vũ khí cho 9 lữ đoàn mới của Ukraine. Điều đó sẽ giúp họ có vị thế mạnh để tiếp tục giành lại lãnh thổ, ông Stoltenberg nói. Ông khẳng định, Ukraine đã nhận 98% xe chiến đấu bộ binh từ NATO và khối sẽ sớm bàn giao 2% còn lại theo lời cam kết. Các xe tăng hạng nhẹ của phương Tây với ưu thế về tốc độ và sự linh hoạt được cho sẽ là đóng góp đáng kể cho chiến thuật phản công. Theo ông Stoltenberg, đến nay, NATO đã gửi cho Kyiv hơn 1.550 xe bọc thép chiến đấu, 230 xe tăng và một lượng lớn đạn dược. Thêm nhiều vũ khí khác đã được vận chuyển và việc này sẽ sớm được công bố, tạp chí Newsweek cho hay. Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol ngày 28 tháng 4 nói rằng điều cần thiết là đảm bảo cuộc tấn công của Nga vào Ukraine không giành thắng lợi và Seoul đang cân nhắc các phương án khả thi về vấn đề gửi vũ khí sát thương cho Kyiv. Theo Reuters, khi phát biểu tại trường Kennedy thuộc Đại học Harvard trong ngày thứ 5 công du Hoa Kỳ, Tổng thống Yoon nêu quan điểm cuộc chiến của Nga đã vi phạm luật pháp quốc tế và vi phạm các quyền của người dân Ukraine. Chúng ta nên chứng minh rằng các nỗ lực như vậy sẽ không thể thành công nhằm chặn đứng những nỗ lực xa hơn có thể xảy ra trong tương lai, ông Yoon nói. Khi được hỏi về khả năng Hàn Quốc cấp vũ khí sát thương cho Ukraine, Tổng thống Yoon cho biết, chúng tôi đang theo dõi sát sao chuyện gì đang xảy ra trên chiến trường Ukraine và sẽ thực hiện các biện pháp phù hợp để duy trì thông lệ quốc tế và luật pháp quốc tế. Hiện giờ, chúng tôi đang theo sát tình hình và cân nhắc nhiều phương án khác nhau, ông Yoon nói thêm. Vào tuần trước, khi chuẩn bị công du Mỹ, Tổng thống Yoon nói với Reuters rằng Hàn Quốc có thể mở rộng hỗ trợ Ukraine, không chỉ dừng lại ở viện trợ tài chính và nhân đạo, nếu như xảy ra một vụ tấn công quy mô lớn nhằm vào khu vực dân sự. Nhận xét này đánh dấu sự thay đổi trong quan điểm của nhà lãnh đạo Hàn Quốc sau hơn 400 ngày bùng nổ khói lửa ở Đông Âu. Phản ứng với bình luận của nhà lãnh đạo Hàn Quốc, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova ngày 29 tháng 4 khẳng định Moscow coi bất kỳ hoạt động cung cấp vũ khí nào cho Ukraine là hành động thù địch công khai chống lại Nga.
Những bước đi như vậy sẽ tác động tiêu cực đến quan hệ song phương với Nga, bà Zakharova cho biết. Nhà ngoại giao Nga cũng cảnh báo, đối với Hàn Quốc, việc cung cấp vũ khí cho Kyiv sẽ làm rạn nứt quan hệ với Moscow, từ đó ảnh hưởng đến nỗ lực làm giảm căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, gây mất ổn định khu vực và toàn cầu. Đồng thời, bà Zakharova nhắc lại rằng các lực lượng của Moscow chỉ tiến hành các cuộc tấn công có độ chính xác cao nhằm vào các mục tiêu quân sự, chứ không phải các cơ sở hạ tầng dân sự ở Ukraine. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cùng với các nhà lãnh đạo Slovakia và Séc đã tưởng niệm các nạn nhân trong đợt oanh kích dữ dội của Nga sáng ngày 28 tháng 4. Ông Zelensky phát biểu, Nga đã phóng hơn 20 tên lửa, lực lượng phòng không của chúng tôi đã bắn hạ hầu hết chúng, nhưng không may là có thiệt hại, không may là đã có nạn nhân. Trong cuộc họp báo chung với Tổng thống Slovakia Zuzana Kaputova và Tổng thống Cộng hòa Séc Petr Pavel, ông Zelensky đã đề nghị dành 1 phút mặc niệm cho các nạn nhân. Sau đó, Tổng thống Zelensky nói thêm, Nga phải thua trong cuộc chiến này và những ai phát động xung đột phải chịu trách nhiệm với người dân Ukraine. Reuters đưa tin, giới chức Ukraine cho biết Nga đã tiến hành cuộc oanh kích lớn nhất trong gần 2 tháng. Vụ tấn công diễn ra vào rạng sáng ngày 28 tháng 4 khi mọi người đang ngủ, khiến ít nhất 25 người thiệt mạng. Quân đội Ukraine tuyên bố bắn rơi 21 trên 23 tên lửa, chiếm hơn 90% số quả đạn Nga khai hỏa trong đòn tập kích rạng sáng 28 tháng 4. Theo thông báo của Bộ Quốc phòng Ukraine, số tên lửa đã được Nga khai hỏa từ oanh tạc cơ chiến lược Tu-95MS. Ukraine còn khẳng định đã bắn hạ 2 máy bay không người lái của lực lượng Nga. Tại thành phố miền trung Uman, lính cứu hỏa nỗ lực chữa cháy một tòa nhà chung cư hứng chịu tên lửa, khiến hàng chục người thương vong. Cùng lúc đó, ở thành phố đông nam Dnipro, tên lửa cũng tàn phá một ngôi nhà, khiến 2 người thiệt mạng. Thủ đô Kyiv sáng ngày 28 tháng 4 cũng rung chuyển trong các vụ nổ. Nga chưa lên tiếng về vụ oanh kích mới. Reuters nhận xét chưa rõ động cơ cụ thể của vụ tấn công lần này. Phương Tây cho rằng sau mùa đông, Nga đã giảm tần suất oanh kích Ukraine do thiếu hụt tên lửa tầm xa. Moscow khẳng định không nhắm vào mục tiêu dân sự và đã đổ lỗi cho hành động thiếu chuyên nghiệp của hệ thống phòng không Ukraine, gây thiệt hại trong một số trường hợp. Trong khi dọn dẹp mảnh vỡ và đưa thi thể rời khỏi thị trường, giới chức thành phố Uman, miền trung Ukraine cũng hối thúc người dân tìm nơi trú ẩn trong suốt ngày 28 tháng 4 do có cảnh báo không kích mới. Mọi thứ đổ ập xuống đầu tôi và cháu gái, cửa sổ và mọi thứ đều vỡ tan khi chúng bị ném xuống đất. Bà Sislava, 57 tuổi, nhớ lại khoảnh khắc xảy ra cuộc tấn công lúc gia đình đang ở dưới hầm trú ẩn. Bà nói, không có thời gian để sợ hãi, tôi bế đứa cháu ra khỏi phòng. Sau khi mọi thứ tương đối ổn, tôi mới biết có mảnh thủy tinh găm vào chân. Một cư dân khác, Sofia, 13 tuổi, cùng với các cô gái khác hát những ca khúc bằng tiếng Ukraine để cổ vũ mọi người trong nơi trú ẩn. Chúng tôi sẽ ủng hộ tinh thần của đất nước. Chúng tôi biết rằng Ukraine là bất khả chiến bại, Sofia nói. Ít nhất 23 người thiệt mạng ở Uman vào sáng ngày 28 tháng 4 trong vụ oanh kích ồ ạt đầu tiên của Nga kể từ đầu tháng 3. Phía Moscow chưa có thông báo mới về đợt oanh kích. Đài RT đưa tin, khi phát biểu trong cuộc họp của Hội đồng lập pháp Nga ở thành phố Saint Petersburg, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định Moscow sẽ không tuân theo cái gọi là quy tắc do một số quốc gia nhất định nghĩ ra và áp đặt tùy tiện. Ông Putin tuyên bố Nga hiện đang phải chịu đựng sự tấn công kinh tế từ tập thể phương Tây. Nhà lãnh đạo Nga kêu gọi các nghị sĩ và quan chức chính phủ phải chủ động ứng phó, hành động tích cực thay vì chờ thời cơ trong giai đoạn khó khăn này. Ông Putin nhấn mạnh, mục tiêu cuối cùng là tạo cơ sở cho sự phát triển lâu dài, độc lập và thành công của đất nước chúng ta. Tổng thống Putin nói thêm, hệ thống ngoại giao quốc tế gần đây đã bị xói mòn nghiêm trọng. Thay vào đó, một số quốc gia áp đặt quy tắc riêng của họ, phá hủy các khung pháp lý và khuôn khổ đối thoại. Đồng thời, nhà lãnh đạo nói, Nga không muốn rơi vào tình trạng tự cô lập và vẫn sẵn sàng hợp tác công bằng với các nước thân thiện. Ông Putin lưu ý, chúng tôi sẽ mở rộng quan hệ đối tác thực tế, bình đẳng và cùng có lợi với các nước thân thiện ở Âu Á, châu Phi và Mỹ Latin. Ông lưu ý rằng, Nga cũng có nhiều người cùng chí hướng ở các nước phương Tây, bao gồm Mỹ. Tuy nhiên, giới tinh hoa lại cư xử khác biệt. Nhưng chúng ta biết rằng, giới tinh hoa của những quốc gia này không phải lúc nào cũng theo đuổi một chính sách nhằm mang lại lợi ích tốt nhất cho người dân. Điều đó sẽ ám ảnh họ, ông Putin phát biểu.
Điện Kremlin hôm 28 tháng 4 bác bỏ thông tin Nga đang chuẩn bị tiến hành thử vũ khí hạt nhân, đồng thời khẳng định tất cả các bên đang tiếp tục tuân thủ cam kết cấm thử vũ khí hạt nhân. Theo Reuters, căng thẳng giữa hai cường quốc hạt nhân Nga và Mỹ đã gia tăng kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột ở Ukraine. Tổng thống Vladimir Putin nhiều lần cảnh báo Nga sẵn sàng sử dụng kho vũ khí hạt nhân nếu cần thiết để bảo vệ sự toàn vẹn lãnh thổ. Vào tháng 2, ông Putin thông báo Nga ngừng tham gia hiệp ước New START, hiệp ước vũ khí hạt nhân cuối cùng còn lại với Hoa Kỳ nhằm hạn chế số lượng đầu đạn chiến lược mà mỗi bên có thể triển khai. Tuy vậy, ông Vladimir Zemashkov, vụ trưởng vụ kiểm soát và không phổ biến vũ khí thuộc Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ, Moscow thấy cần phải bình ổn quan hệ giữa các cường quốc hạt nhân và không từ chối khả năng đạt được các hiệp ước an ninh mới với phương Tây trong tương lai một cách rõ ràng, minh bạch. Bộ trưởng Quốc phòng Belarus Viktor Khenin mới đây cho rằng cuộc xung đột ở Ukraine đang làm hồi sinh các kịch bản nguy hiểm nhất liên quan đến đụng độ trực tiếp giữa các cường quốc hạt nhân, có thể gây ra những hậu quả tàn khốc. Phát biểu tại cuộc họp ở New Delhi giữa các bộ trưởng quốc phòng thuộc Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO, ông Viktor Khenin nêu quan điểm, xung đột Ukraine đã gây ra sự chuyển đổi của hệ thống quan hệ quốc tế và cấu trúc an ninh được hình thành và duy trì từ sau Thế chiến thứ hai. Cuộc xung đột này đang làm sống lại những kịch bản nguy hiểm nhất liên quan đến chạm trán giữa các cường quốc hạt nhân, vốn tiềm ẩn nhiều nguy cơ hậu quả tàn khốc. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Belarus, cuộc xung đột ở Ukraine đánh dấu giai đoạn nóng của cuộc đối đầu văn minh giữa phương Tây và phương Đông, mà xét cho cùng, tất cả xuất phát từ mong muốn duy trì sự thống trị toàn cầu của Washington, dù vị thế của Mỹ đang suy yếu. Ông nói, cuộc cạnh tranh đang diễn ra để giành quyền xác định các nguyên tắc cơ bản của trật tự thế giới. Căng thẳng gia tăng giữa các cường quốc đang làm giảm vai trò của các tổ chức và cơ quan liên quốc gia, đồng thời làm xói mòn hệ thống luật pháp quốc tế hiện hành. Các câu lạc bộ ngoại giao và thảo luận cấp cao đang mất vai trò là nền tảng cho các cuộc đàm phán và đang được thay thế bằng các hình thức hợp tác mới giữa các quốc gia dựa trên lợi ích chung. TASS dẫn lời ông Khenin tuyên bố. Ông nói thêm, sự thiếu gắn kết giữa các cường quốc hàng đầu thế giới, vốn có quan điểm đối lập hoàn toàn về trật tự thế giới, chỉ làm tăng vai trò của lực lượng quân sự như một công cụ để thực hiện lợi ích quốc gia của các nước. Trong khi đó, ngưỡng ra quyết định về việc sử dụng lực lượng quân sự ngày càng đi xuống. Lực lượng phòng vệ lãnh thổ Ukraine đã tổ chức tập trận quân sự ở tỉnh miền Tây Rin vào hôm 28 tháng 4. Với tiếng súng và khói từ lựu đạn, các quân nhân đang thực hiện các yếu tố chiến thuật trong cuộc tập trận. Chúng tôi thực hành dọn sạch tòa nhà, bắt giữ địch và rút lui. Một thành viên 26 tuổi có bí danh Papay của Lữ đoàn phòng thủ lãnh thổ biệt lập mô tả về cuộc diễn tập. Các đồng đội của anh nói với Reuters rằng một trong những điều khó khăn nhất là khói, vì rất khó để quan sát tình hình thực tế. Chỉ huy lực lượng liên hợp lực lượng vũ trang Ukraine, tướng Serhiy Naev cho biết, thông qua cuộc diễn tập này, các quân nhân sẽ có được sự ổn định về tâm lý và được huấn luyện để thể hiện điều đó trong thực chiến. Các quân nhân nói rằng thật tốt khi được huấn luyện như vậy trước khi giao tranh. Bộ trưởng Quốc phòng Tây Ban Nha Margarita Robles mới đây cho biết Pháp, Đức và Tây Ban Nha sẵn sàng cho phép các quốc gia khác tham gia chương trình phát triển máy bay chiến đấu mới có tên Hệ thống Không quân Chiến đấu Tương lai FCAS. Bà Robles cũng nói trong cuộc họp báo rằng một số quốc gia đã thể hiện sự sẵn sàng tham gia, nhưng bà từ chối tiết lộ thêm trước khi thảo luận với các đối tác Pháp và Đức. Ngoài ra, Bộ trưởng Quốc phòng Tây Ban Nha thông tin 6 xe tăng Leopard 2A4 dành cho Ukraine mà Madrid bắt đầu vận chuyển vào đầu tháng này hiện đã đến Ba Lan vào ngày 28 tháng 4. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh hôm 28 tháng 4 kêu gọi các nước duy trì trật tự kinh tế và thương mại quốc tế. Bình luận đưa ra khi truyền thông cho rằng Đức có thể hạn chế xuất khẩu hóa chất được sử dụng để sản xuất chất bán dẫn ở Trung Quốc. Theo một bài viết của Bloomberg hôm 27 tháng 4, Đức có thể hạn chế xuất khẩu như vậy để giảm bớt sự liên kết và phụ thuộc kinh tế với siêu cường châu Á. Về việc này, phát ngôn viên Mao Ninh cho biết, việc một số quốc gia áp đặt các biện pháp kiểm soát xuất khẩu đối với Trung Quốc dưới danh nghĩa giảm bớt sự phụ thuộc là không mang tính xây dựng. Cuối cùng, điều đó chỉ gây hại cho các nước khác và chính họ. Nếu thông tin của Bloomberg chính xác, động thái mới của Đức có thể xem là nỗ lực tiếp theo của Berlin trong lúc mối quan hệ với Trung Quốc. Chính phủ liên minh của Thủ tướng Đức Olaf Scholz đang thúc đẩy quan hệ mở rộng và công bằng hơn với đối tác thương mại lớn nhất của mình,
nhưng cũng ngày càng cảnh giác với Bắc Kinh như một đối thủ chiến lược. Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan hôm 27 tháng 4 cho biết, Hoa Kỳ không tìm cách tách rời nền kinh tế của mình khỏi nền kinh tế Trung Quốc. Chúng tôi không cắt đứt quan hệ thương mại, ông khẳng định. Phát biểu tại Viện Brookings, ông Sullivan kêu gọi Trung Quốc nên đẩy mạnh hỗ trợ các quốc gia mắc nợ nặng nề. Ông cũng nói rằng Washington không muốn Trung Quốc sử dụng công nghệ Mỹ để chống lại chính nước Mỹ. Vì vậy, sẽ có biện pháp bảo vệ công nghệ nhạy cảm, nhưng hoàn toàn không có kế hoạch chấm dứt quan hệ kinh tế với Bắc Kinh. Đối thủ tiềm năng của ông Trump, Thống đốc Florida Ron DeSantis, vừa có chuyến công tác nước ngoài đáng chú ý. Hôm 27 tháng 4, khi đến thăm Jerusalem, ông DeSantis đã ca ngợi Israel là một trong những đồng minh đáng tin cậy và có giá trị nhất của Hoa Kỳ. Theo truyền thông, chuyến đi của Thống đốc Florida đến Nhật Bản, Hàn Quốc, Israel và Vương quốc Anh có thể nhằm xây dựng hình ảnh trước khi chính thức tuyên bố tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024. Các nguồn thạo tin nói với Fox News, ông DeSantis sẽ thông báo chiến dịch của mình vào tháng 5 sau một cuộc họp lập pháp ở bang Florida. Mới đây, khi phát biểu tại một hội nghị do Bảo tàng Lòng Khoan Dung Jerusalem và tờ báo Jerusalem Post tổ chức, ông DeSantis cũng bày tỏ chia sẻ những lo lắng của Israel về đối thủ Iran. Bên cạnh đó, Thống đốc bang Florida khẳng định, Israel là một trong những đồng minh đáng tin cậy và có giá trị nhất của Hoa Kỳ. Việc duy trì mối quan hệ bền chặt giữa hai nước là ưu tiên hàng đầu của tôi trong thời gian đảm nhiệm chức vụ dân cử, và tôi biết đó cũng là ưu tiên của đại đa số người dân Mỹ. Sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden thông báo tái tranh cử, báo chí ở xứ sở Cộng hòa đã dự đoán về màn tái đấu giữa ông với người tiền nhiệm Donald Trump. Trong video thông báo tranh cử công bố ngày 25 tháng 4, Tổng thống Đảng Dân Chủ Joe Biden khẳng định tiếp tục đấu tranh vì linh hồn người Mỹ và chống lại những người cực đoan liên quan đến phong trào MAGA của cựu Tổng thống Trump. Ngay sau đó, ông Trump tiếp tục công kích và mỉa mai ông chủ hiện tại của Nhà Trắng. Hôm 27 tháng 4, phát biểu trước hơn 1.000 người ủng hộ, ông Trump đã chỉ trích chiến dịch tái tranh cử của đối thủ. Ông Trump cho rằng ông Joe Biden không còn biết cách phát biểu, trò chuyện nhưng vẫn muốn hoàn thành công việc hủy diệt đất nước của chúng ta. Trước đó, ngày 25 tháng 4, ông Trump đăng bài viết trên mạng xã hội Truth Social chỉ trích chính quyền của ông Biden về các vấn đề nhập cư, lạm phát và việc rút quân Mỹ khỏi Afghanistan. Ông Trump khẳng định chưa từng có hai nhiệm kỳ tổng thống liên tiếp nào mà tương phản như vậy trong lịch sử Mỹ. Nhiệm kỳ của chúng tôi xuất sắc, còn của họ thất bại. Cựu Tổng thống Trump đã thông báo chiến dịch tranh cử vào tháng 11 năm ngoái và hiện là ứng viên dẫn đầu trong Đảng Cộng hòa, theo hầu hết các khảo sát tính đến nay. Theo Reuters, ông Trump dường như đang cố gắng củng cố sự ủng hộ của cử tri và hy vọng giành chiến thắng ở bang bầu cử sớm New Hampshire. Cựu Tổng thống đã dẫn trước Thống đốc Florida Ron DeSantis với cách biệt khá lớn, 49% so với 23%. Đây là kết quả khảo sát của các cử tri Cộng hòa được Reuters cùng công ty IPSOS tiến hành từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 4. Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Vedant Patel hôm 28 tháng 4 cho biết hàng trăm công dân Mỹ đã rời Sudan bằng đường bộ, đường biển hoặc đường hàng không, trong khi giao tranh giữa quân đội và lực lượng bán quân sự đối địch đã làm rung chuyển đất nước châu Phi. Chưa tới 5.000 người đã yêu cầu thông tin bổ sung từ Bộ Ngoại giao Mỹ, và chỉ một phần nhỏ trong số là người Mỹ đã tích cực tìm kiếm sự hỗ trợ của Washington để rời khỏi đất nước, ông Patel cho hay. Lầu Năm Góc cũng thông báo chỉ có một số lượng tương đối nhỏ người Mỹ đang tìm cách rời khỏi Sudan vào lúc này, và các chuyến bay quốc tế vẫn đang có thể rời khỏi đất nước. Hơn 300 nhân viên Liên Hợp Quốc làm việc ở Sudan cùng gia đình họ đã được sơ tán rời khỏi quốc gia châu Phi này hôm 26 tháng 4. Cuộc khủng hoảng ở Sudan đã đẩy số lượng người tị nạn ngày càng gia tăng. Cơ quan tị nạn của Liên Hợp Quốc ước tính 270.000 người có thể đang chạy sang các nước láng giềng Nam Sudan và Chad với điều kiện hết sức khó khăn, đối mặt nguy hiểm. Đại diện của Liên Hợp Quốc về nhân quyền tại Kenya, bà Caroline Van Buren đã cảm ơn chính phủ nước này cho phép nhân viên Liên Hợp Quốc tạm thời ở lại để tránh xung đột. Giám đốc khu vực của chương trình Lương thực Thế giới, ông Michael Dunford cũng có mặt ở sân bay của Kenya để đón những nhân viên mới đến. Ông nói với Reuters rằng cơ quan đang bắt đầu suy nghĩ về cách quay trở lại Sudan viện trợ nhân đạo, nhưng ưu tiên hàng đầu chính là đảm bảo an toàn cho các đoàn công tác. Ông Dunford nói thêm, ngay cả trước khi giao tranh, Sudan đã cần sự hỗ trợ nhân đạo to lớn, và trừ khi duy trì lệnh ngừng bắn thì nhu cầu cứu trợ sẽ còn tiếp tục tăng lên.
Thành phố Omdurman của Sudan gần như trống vắng trong ngày 27 tháng 4 khi người dân tháo chạy hoặc trú ẩn khỏi các cuộc giao tranh dữ dội. Xung đột kéo dài giữa quân đội Sudan và nhóm bán quân sự có tên Lực lượng hỗ trợ nhanh RSF đã khiến chính phủ các nước khẩn trương di tản nhân viên ngoại giao và những công dân khác. Đồng thời, theo Reuters, Hoa Kỳ và các quốc gia châu Phi đang chạy đua để thúc đẩy gia hạn ngừng bắn ở Sudan sau ngày 27 tháng 4. Quân đội Sudan cho biết đã đồng ý bước đầu với một đề xuất của các nước láng giềng châu Phi về đàm phán, ngay cả khi giao tranh vẫn tiếp diễn. Quân đội cho biết đề xuất đàm phán đến từ Cơ quan Phát triển Liên Chính phủ, IGAD, một khối liên kết ở khu vực châu Phi. Trong khi đó, một tuyên bố của RSF cáo buộc quân đội tấn công lực lượng của họ ngày 27 tháng 4 và lan truyền tin đồn thất thiệt. RSF không nhắc đến đề xuất đàm phán. Reuters cho biết, phóng viên ở Sudan cùng người dân địa phương nói rằng không kích và đấu súng vẫn tiếp diễn ở thủ đô Khartoum cùng các thành phố lân cận Omdurman và Bari. Lệnh ngừng bắn 72 giờ chứng kiến tình hình tương đối lắng dịu hơn, dù không thể ngăn cản hoàn toàn các vụ đụng độ. Thỏa thuận ngừng bắn đã hết hiệu lực vào nửa đêm 27 tháng 4. Cảnh sát Thái Lan vừa bắt giữ một phụ nữ 36 tuổi bị tình nghi sát hại hơn chục nạn nhân bằng chất độc cyanua. Tất cả đều là bạn bè và người thân của nghi phạm. Nghi phạm Satarat Rangsiwutthapon bị bắt giữ tại Bangkok hôm 26 tháng 4 để thẩm vấn thêm. Cảnh sát từ chối cho phép bảo lãnh. Cơ quan điều tra hé lộ các bằng chứng cho đến nay khiến họ tin rằng Sarawat đã xuống tay với 13 nạn nhân vì lý do tài chính. Người phụ nữ phủ nhận mọi cáo buộc. Sararat trở thành đối tượng tình nghi sau cái chết bí ẩn. Siripon Khankwang có quan hệ bạn bè với nghi phạm. Hai phụ nữ đã cùng nhau đến tỉnh miền Tây Ratchaburi trong chuyến đi làm công đức Phật giáo, hãng tin địa phương TPBS cho biết. Sau đó, ngày 14 tháng 4, cô Siripon được tìm thấy chết bên bờ sông trong lúc thả cá phóng sinh. Điện thoại, tiền và túi xách của nạn nhân bị lấy mất. Báo cáo khám nghiệm tử thi chỉ ra rằng cơ thể nạn nhân có dấu vết cyanua. Kể từ đó, gia đình các nạn nhân khác đã đến cảnh sát trình báo. Tất cả vụ việc đều đáng ngờ và liên quan đến nghi phạm Sararat. Cảnh sát cũng tìm thấy dấu vết cyanua trên ô tô của người phụ nữ này. Ngày 26 tháng 4, cảnh sát lục soát tư gia của một trong những người chồng cũ của Sarawat. Đó là một viên cảnh sát ngụ tại tỉnh miền Tây Kanchanaburi. Nhà điều tra phát hiện có người đốt rác ở một bụi rậm gần căn hộ của nạn nhân. Trong đống tro tàn, cảnh sát phát hiện một lọ hình trụ đã cháy gần hết, bên trong có chứa chất độc cyanua. Kính thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.